Bạn đang nghe Huyền Cổ Chi Thoại, nơi kể lại những câu chuyện lặng thầm giữa cõi âm và dương, giữa tâm linh và hiện thực. Ngày 12 tháng 6 năm 2025, trời Ahmedabad không có dấu hiệu bất thường. Nhưng ở độ cao hàng ngàn mét trên bầu trời Ấn Độ, một bi kịch kinh hoàng đang âm thầm hình thành. Chiếc Boeing 787-8 Dreamliner mang số hiệu AI-171 của hãng Air India vừa cất cánh chưa đầy 10 phút thì bỗng mất liên lạc. Và rồi, một tiếng nổ lớn xé toạc bầu trời. Máy bay đâm xuống một khu ký túc xá dân cư mang theo 242 sinh mạng cùng hàng chục người dưới mặt đất bước vào cõi vô thường. Trong khoảnh khắc ấy, thời gian dừng lại. Chỉ còn lại những mảnh kim loại rơi rụng, những linh hồn bàng hoàng và một câu hỏi vang vọng khắp nhân gian. Tại sao chuyện này lại xảy ra? Hành khách trên chuyến bay hôm đó không phải ngẫu nhiên mà ngồi cạnh nhau. Theo quan điểm nhà Phật, mọi sự gặp gỡ trong đời đều là duyên, dù chỉ là ánh nhìn lướt qua trong khoang máy bay. Huống gì là cùng chia sẻ chung một kết cục. Có 169 người Ấn Độ, 53 người Anh, 7 người Bồ Đào Nha, 1 người Canada. Có người đi công tác, người về thăm nhà, có đôi vợ chồng trẻ vừa bồng con và cả những đứa trẻ sơ sinh chưa kịp nhận biết mặt đời. Người ta gọi đó là nghiệp cộng sinh, một dạng cộng hưởng tâm linh từ quá khứ xa xôi. Những linh hồn ấy có thể từng nợ nhau điều gì trong kiếp trước hoặc cùng nhau gánh chung một quả báo chưa trả. Và định mệnh đã đưa họ trở lại lần cuối cùng trên cùng một chiếc phi cơ. Trong danh sách hành khách có 11 đứa trẻ và 2 hài nhi sơ sinh. Nhiều người không cầm được nước mắt khi nghe tin này. Bởi nếu là quả báo thì chúng đã làm gì sai để phải chết. Nhưng trong góc nhìn của nhà Phật, không phải ai mất sớm cũng là do lỗi lầm. Có linh hồn đến trần gian chỉ để hoàn thành một lời hứa rồi rời đi. Có đứa trẻ chính là nhân duyên sâu xa của cha mẹ để đánh thức một sự thức tỉnh. Và đôi khi, cái chết của một sinh linh nhỏ bé lại là hồi chuông cho cả thế giới nhìn lại. Điều gì thật sự quan trọng? Sự sống, lòng yêu thương và mỗi phút giây còn hiện diện. Chiếc máy bay khi rơi đâm trúng một khu ký túc xá dân cư. Nơi đó có những con người không hề biết rằng sáng hôm ấy là lần cuối cùng họ thức dậy. Họ không có vé máy bay, không có vali hành lý, nhưng vẫn được gọi tên trong thảm họa này. Tại sao? Trong các sách cổ về tâm linh Ấn Độ có nhắc đến khái niệm nghiệp trùng giao, tức là nghiệp từ nhiều chiều, nhiều người, vô tình giao nhau đúng một khoảnh khắc. Có thể người trong khu ký túc xá đã giao duyên vô hình với hành khách trên khoang. Cũng có thể họ là kẻ đã từng cứu mạng người khác ở kiếp trước và nay phải trả món nợ sinh tử. Giữa đống tro tàn còn lại hơn 50 người bị thương đang được điều trị trong các bệnh viện. Họ là ai? Phải chăng họ chính là những người còn duyên nợ với trần gian, chưa thể rời đi? Hay họ còn một việc tốt chưa làm, một lỗi lầm chưa sửa, một lời xin lỗi chưa nói? Trong vô thường, người sống không phải là người may mắn nhất, mà là người hiểu rõ tại sao mình còn sống. Chuyến bay AI-171 đã kết thúc, nhưng dư chấn của nó sẽ còn vang vọng rất lâu. Với người nhà nạn nhân, đó là nỗi đau không gì sánh được. Với người sống sót, đó là lần thứ 2 được sinh ra. Còn với nhân loại, đó là một lời nhắc nhở rằng sinh tử vô thường luôn ở kề bên, đừng chờ đến phút cuối mới giật mình tỉnh ngộ. Có người bảo rằng những linh hồn mất trong tai nạn đều đau đớn, đều lạc lối. Nhưng nếu có người sống, biết cầu siêu, biết hồi hướng công đức thì ánh sáng sẽ đến được với họ. Vậy nên dù không quen biết, ta vẫn có thể thắp một nén nhang trong lòng, gửi một lời khấn nguyện bình an. Để tất cả những linh hồn trên chuyến bay cuối cùng ấy có thể rũ sạch bụi trần, tìm được con đường về cõi sáng. Vậy nên, dù không quen biết, ta vẫn có thể thắp một nén nhang trong lòng, gửi một lời khấn nguyện bình an. Để tất cả những linh hồn trên chuyến bay cuối cùng ấy có thể rũ sạch bụi trần, tìm được con đường về cõi sáng. Bạn vừa nghe một câu chuyện thật, dưới góc nhìn nhân quả, nghiệp báo, qua giọng kể của kênh Huyền Cổ Chi Thoại. Nếu bạn tin vào duyên, hãy chia sẻ đoạn video này như một lời cầu siêu. Và đừng quên, thế giới này có nhiều thứ vô hình hơn ta tưởng.